Xin chào quý vị và các bạn. Trong bài tập luyện giọng ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau luyện bài đọc với các phụ âm C. Nào, bây giờ chúng ta cùng bắt đầu nha. Cạnh chùm cây chi chích cỏ, có con cua canh chừng chụp con cá, chờ con còng chụp con cá của cua, cua cự, con cá của cua, còng cãi, con cá của còng, cua còng cứ cãi cỏ, của cua của còng, của cua của còng. Cạnh có con còng, con cò, cũng cùng coi chúng cãi cọ, cò. Con cá của còng, còng có công chụp. Công cự, con cá của cua, cua có công canh chừng. Công cò cùng cãi cọ, của cua của còng, của cua của còng. chờ có con cọp, cọp cười. Con cá, con cua, con còng, con công, con cò, cùng của cọ. Cạnh chùm cây chi chít cỏ, có con cua canh chừng chụp con cá, chờ con còng chụp con cá của cua, cua cự, con cá của cua, còng cãi, con cá của còng, cua còng cứ cãi cọ, của cua của còng, của cua của còng. Cạnh có con còng, con cò, cũng cùng coi chúng cãi cọ, cò. Con cá của còng, còng có công chụp, công cự, con cá của cua, cua có công canh chừng. Công cò cùng cãi cọ, của cua của còng, của cua của còng. Giờ có con cọp, cọp cười. Con cá, con cua, con còng, con công, con cò, cùng của cọp. Bài tập của chúng ta đến đây là hết rồi. Hẹn gặp lại các bạn trong bài tập kế tiếp. Các bạn cùng nhau luyện giọng nha. Thân mến chào tạm biệt.